Xin chào cô chú, anh chị và các bạn thân mến. Hôm nay Thao xin chia sẻ với tất cả có 2 cách luộc trứng lòng đào vô cùng đơn giản nhưng không kém phần ngon miệng. Hơn nữa, mình không phải ngồi lột từng cái vỏ trứng rất là mất thời gian. Nè các bạn thấy đó, cái trứng mà có lòng đỏ bên trong nó rất là mềm. Khi mình ăn mình cảm thấy cái hương vị lòng đỏ nó rất là ngon. Cảm ơn các bạn rất nhiều đã ủng hộ Thao bằng cách xem những video cũ của Thao trong những thời gian qua khi mà Thao đang dọn nhà. Thao rất mong các bạn ủng hộ Thao bằng cách là nhấn nút đăng ký và like và bình luận cho Thao nha. Thao cảm ơn cả nhà rất nhiều. Bây giờ mình cùng nhau vào bếp để làm cách luộc trứng này nha. Cách luộc trứng đầu tiên thì Thao có đây là 6 cái trứng. Mình để ở nhiệt độ phòng cho nó nguội. Sau đó mình bỏ vào cái tô lớn 1,5 cốc nước lạnh. Rồi mình bắt đầu mình bỏ đổ trứng vào trong nước lạnh như vậy, từng cái một. Cô chú, anh chị và các bạn nhớ bẻ từng cái trứng một và bỏ nhẹ nhàng vào trong nước như vậy nha. Bắt đầu cách luộc trứng thứ nhất thì mình bỏ vô chảo hoặc son gì cũng được, một lượng nước như vậy. Sau đó mình bật lửa lớn. Mình đậy nắp lại, sau đó mình đợi nước thật sôi khoảng 1-2 phút. Mình mở nắp ra và mình hạ lửa xuống là nhỏ thôi, để mình đợi đến lúc nào mà nước nó lăn tăn, nó có đầy những cái hột nhỏ nhỏ trong son, và mình bỏ vào một muỗng cà phê muối và mình trộn đều. Cách này sẽ làm cho trứng nó cứng lên một chút khi mà mình làm. Sau đó mình đổ trứng nhẹ nhẹ vào trong nồi nước như vậy. Và mình vặn lửa nhỏ lại, đậy nắp lại để khoảng 6 phút. Nếu mọi người muốn trứng lòng đào mềm hơn thì mình bỏ khoảng 5 phút thôi. Còn cứng hơn thì khoảng 7 phút. Thao để 6 phút. Rồi bây giờ 6 phút đã qua. Mình mở nắp ra và bắt đầu mình lấy trứng ra nha. Cả nhà thấy trứng lấy ra đẹp và nguyên vẹn không? Và rất là dễ dàng, mình khỏi lột vỏ trứng nữa. Cách này Thao thấy đầy dẫy trên mạng á, cho nên Thao thấy hay quá, chia sẻ cho cả nhà. Còn đây là cách thứ hai, mình lấy một cái chén nhỏ và mình đổ nửa chén nước vào, sau đó mình bỏ một cái trứng vào. Mình chuẩn bị đây là một son nước sôi, sau đó mình bỏ trứng vào sửng để hấp. Mình có thể hấp nhiều chén cùng một lúc nếu mà mình có cái sửng bự á mọi người. Sau đó mình bật lửa trung bình và mình hấp khoảng 5 đến 6 phút tùy mình muốn cái lòng đỏ như thế nào. Và đây là thành quả sau 6 phút. Cô chú, anh chị và các bạn có thấy đơn giản không? Thao rất là bận rộn, thành ra Thao tìm cái gì mà nó dễ nhất và Thao chia sẻ cho cả nhà cùng biết luôn nha. Tại vì Thao không có thích mà ngồi lột từng cái trứng á. Đó, bây giờ mình cùng nhau mình ăn thử nha. Và trứng này mình có thể ăn chung với lại nước mắm ớt tỏi hoặc là xì dầu ớt tỏi. Thì Thao thường á, Thao hay lấy ớt và tỏi như vậy, Thao đâm ra như vậy. Thao không thích mà cắt
cắt nó không có ngon bằng đâm đâu. Đâm á, nó rất là thơm và nó nghe mùi tỏi thì nó sẽ hấp dẫn hơn nhiều nha. Cô chú, anh chị và các bạn nhớ làm như vậy đó thì nó mới ngon được. Còn Thao thì Thao chọn xì dầu ớt tỏi. Thao hay làm cái nước sốt này lắm, tại vì nó rất là ngon và nó hấp dẫn. Mà đặc biệt á là Thao hay ăn cái xì dầu ớt tỏi này với bún á, trời ơi nó ngon hết sảy luôn á. Các cô chú anh chị và các bạn có ai giống Thao không? Thao thích lắm cái món này luôn. Là khi mình ăn xong mình nhớ khử mùi hôi của hơi thở nha. Sau đó mình rưới xì dầu ớt tỏi lên trứng để trứng nó thấm cái gia vị. Mình ăn thì nó ngon hơn. Bây giờ mời cả nhà cùng ăn chung với Thao nha. Thì kế bên á, thì cô chú anh chị và các bạn cũng thấy á, là nó có một cái đĩa kim chi. Mình ăn chung để cho nó thêm phần hấp dẫn. Và nếu nó có một cái tô canh rau muống hoặc là canh bí đao hoặc canh mồng tơi thì cái đó là quá tuyệt vời phải không? Cô chú anh chị và các bạn có thấy ngon không? Đối với Thao thì rất là ngon luôn. Mà nếu cô chú anh chị và các bạn muốn cái lòng đào của nó mềm hơn thì mình bỏ khoảng 5 phút thôi. Cái này là Thao 6 phút á, nó cũng mềm, cũng chín. Nhưng mà nếu mà các cô chú anh chị và các bạn muốn nó chín hơn thì là 7 phút nha. Sẵn đây Thao cũng muốn chia sẻ với cô chú anh chị và các bạn là Thao mới có một cái kênh mới là Cam Thao Đây, để Thao muốn chia sẻ những cái tâm tình, những cái quan niệm sống hoặc là cái cuộc sống mới của Thao tại California, để cho cô chú anh chị và các bạn mình cùng nhau thân mật hơn và mình hiểu về nhau nhiều hơn. Thì Thao thành lập cái kênh đó để cho khỏi lẫn lộn với cái kênh nấu ăn này của Thao. Xin mời cô chú anh chị và các bạn nhớ đăng ký ủng hộ Thao nha. Thao sẽ để một cái link ở dưới cái phần mô tả hoặc là phần comment. Anh chị và các bạn nhớ vô ủng hộ và đăng ký kênh cho Thao. Thao cảm ơn rất là nhiều. Thôi bây giờ video đã dài thì Thao cũng xin tạm biệt cô chú anh chị và các bạn. Thao hẹn gặp lại cô chú anh chị và các bạn trong những video kế tiếp, cũng là nấu ăn. Thao cảm ơn cả nhà rất là nhiều đã ủng hộ. Bye bye và hẹn gặp lại.